Kính chào quý vị, chúng tôi là Tố Quyên và ngày hôm nay trong một buổi nói chuyện với quý vị, chúng tôi có hai người bạn ở đây ngày hôm nay. Chúng tôi xin được giới thiệu, đây là bạn Carrie và đây là bác sĩ Cang Huỳnh. Kính thưa quý vị, là ngày hôm nay rất là hân hạnh được đón tiếp bác sĩ Cang ở đây. Bác sĩ Cang là người bác sĩ Việt Nam duy nhất tại Atlanta này là đã tốt nghiệp từ 2 trường đại học và 2 ngành khác nhau, đó là ngành bác sĩ và nha sĩ. Thì bác sĩ Cang, Quyên đã biết Cang từ rất là lâu rồi, cũng mười mấy năm nay rồi. Thì bác sĩ Cang là người đã tốt nghiệp từ trường đại học Emory, đó là trường y của đại học Emory và trường nha sĩ của đại học Augusta. Bác sĩ Cang là người đã có cái thực tập chuyên môn khoa mổ tại trường đại học Emory, rồi sau đó là đi chuyên khoa cấp 2 về mổ răng hàm mặt tại đại học Emory và đồng thời là chuyên khoa cấp 2 về giải phẫu thẩm mỹ và về mặt tại trường đại học Ohio State. Bác sĩ Cang cũng là thành viên của rất là nhiều hàn lâm viện, trong đó có một hàn lâm viện nổi tiếng nhất của Mỹ, đó là ngành phẫu thuật của Hoa Kỳ. Thì rất là hân hạnh được đón tiếp bác sĩ Cang ngày hôm nay và xin mời bác sĩ Cang giới thiệu cho quý vị về Carrie, là người khách của chúng tôi ngày hôm nay. Cũng cảm ơn chị Quyên hôm nay được cơ hội để mà ngồi xuống để có một conversation, nói chuyện về một ngành trong phẫu thuật mà cảm thấy rất là cần thiết đến thời gian bây giờ. Và cũng đồng thời xin kính chào quý vị của khán giả của Người Việt Atlanta. Hôm nay tôi có một người khách, cũng một người bệnh nhân, cô Carrie. Là cô ta là người đơn giới tính. Ngày gần đây thì tôi có cơ hội để làm phẫu thuật giúp cô ta, để cô ta có thể có một cái gender identity, hay là một cái mà giới nữ khi mà cô ta đi làm việc hay là xã giao với người ngoài, thì cô ta có thể là có một niềm tin tưởng tự mình là cô ta là đúng là người giới nữ. Thành ra hôm nay mình có thể nói chuyện với bạn và Quyên để mình tìm hiểu thêm về cái đề mục này. Yeah, thank you, Carrie, for coming here today. So I understand that you were born intersex and you developed through your puberty years with some male features, and then you just recently came under service of Dr. Cang Huỳnh to help you live a better life, to confirm that that is your gender identity. So could you share with us some of the experiences that you had before the surgery? Before the surgery, it was always like, what's wrong? Like, what are we missing? I'm a little bit different than everybody else. And then finally, years later, figured it out through lots and lots of visits to the doctors and lots of tests, that I had started a female puberty later in life because my testosterone naturally lowered. Just getting older, your testosterone naturally lowers, and it gave it an opportunity for basically the female reproductive organs to say, hey, and turn on. That was really hard. We tried for a while to stop it because I was rejecting it, because I'd lived my life the way I had. But after a lot of therapy, came to the conclusion that this was actually the route. My body's rejecting all the testosterone that we're pumping into it. My body is going in the direction that it is. Then I need to also choose to go along on that path as well. Yeah. But I needed some help. Sure. So what kind of help did you get from Dr. Cang Huỳnh? Basically just softening my face and making it more feminine. He did something that's called facial feminization surgery, where you change some of the inherent male features that are on the face that you get during a male puberty, and softening them up and making them more feminine. Making it to where when somebody looks at me, they're not like, I don't get questioned. Yeah. That's what can I do for you, ma'am? That is the aspect that I needed to be able to feel comfortable going out into the world, into my life, into tennis, into everything, work, that I needed. And he gave it to me. Great.
So, bây giờ thì Quyên hỏi bác sĩ Cang là bác sĩ Cang đã làm những cái phẫu thuật gì cho Carrie để mà đến cái để đạt được đến cái mục đích của cô Carrie là sống như là một người phụ nữ? Yeah, yeah. So, quý vị biết ở tiểu bang Georgia mình là có khoảng chừng 55.000 người họ gọi là transgender community, nghĩa là người mà chuyển giới đó. Yeah. Thì các mấy người này khi mà họ đi làm việc hay là nọ đó, cái khuôn mặt của họ, nếu mà họ khuôn mặt nhìn giống như người giới nam đó, thì người ta sẽ kêu tên sai hay là kêu cái giới sai, thành ra họ khó mà tiến tới trong cái nghề nghiệp của họ. Trong trường hợp của cô Carrie đây thì trước đây tôi đã làm phẫu thuật để chỉnh chân mày, chỉnh trán, chỉnh gò má với sửa mũi, để cho cái nét mặt mình nó giống như giới nữ hơn. Sau này có thời gian sau này, có thể cái giai đoạn thứ hai thì mình có thể làm thêm những cái ở dưới khuôn mặt thêm, giống như là làm cằm cho nó nhỏ hơn hay là xương hàm cho nhỏ hơn. Thì mấy cái này khi mà góp vào hoàn toàn đó, thì khi mình nhìn cái khuôn mặt của cô ta là mình thấy là cái nét của người phụ nữ. Yeah. Thì có lẽ là bởi vì bác sĩ Cang là vừa được license là một người bác sĩ phẫu thuật và đồng thời là bác sĩ mổ về răng hàm mặt. Thế cho nên là bác sĩ nghĩ là những cái vấn đề mà cần phải mổ như vậy đó, thì ở đây nếu như người Việt mình mà có một số những cái nhu cầu như vậy thì có ai khác ở đây làm cái chuyện đó hay không? Yeah, ở tiểu bang Georgia thì cũng rất là hiếm có những người có thực tập hay là kinh nghiệm về thuật giải phẫu phần này. Theo tôi biết thì chỉ có một mình tôi là hành nghề trong chuyên khoa về phẫu thuật. Khi mà làm cái phẫu thuật này đó, thì cần phải biết về phẫu thuật xương mặt dưới da với mỡ thịt trong mặt mình. Thành ra cái specialty này nó rất là cũng khó mà tức là học chuyên được. khoa cấp 3, cấp 4 nữa chứ không phải là chỉ có cấp 2 nữa. Đúng vậy, yeah. Vậy, so I have a question for you, Carrie. I know that you were playing sports a lot when you were young. Yes. And what did it have to do with your nose? And I heard that you just had the surgery not long ago. So tell us about the post, the intra, which is the between procedure and then after the procedure, what your experience was like. I got my nose demolished actually in team sports in high school playing softball. Demolished. I was pitching and caught a line drive with my face, and it split it right down the middle of my nose into two halves. I ended up getting it corrected by a really gifted plastic surgeon who told me, okay, now be careful, this is really fragile, don't play any more basketball or sports, because I was also playing basketball at the time. And I caught an elbow and it got broke again, and it was a mess. I could use, you could drive a boat show up through the left nostril, but the right nostril just didn't work at all. Not to mention it looked horrible. He was able to, which he said was really difficult, but he got it, and he was able to correct it to where not only does it look really good, but it's functional and it's also feminine. You know, like what he did with you know, my eyebrows and my upper lip and, you know, my hairline. You know, he made everything not only feminine but made it look good too. Yeah. You know, and I really appreciate it. And you know, now afterwards I'm able to you know, play my sport, which is, you know, tennis, that's been since I've been a kid. I can play in the division that I should have already been in. I should have been playing in women's division. I always have, that's the problem I always have. I couldn't go far enough in the men's because I kept getting overpowered because I couldn't get the strength that they could. You know, I couldn't hit 135 mile an hour serve. You know, much as I trained, as much as I worked out, it just wouldn't happen. But on the women's side, it's competitive. You know, I don't have any physical advantages over the women that I'm playing against. Actually, every single woman that I've played against this year has been bigger than me. You know, which has been really, really cool. But being able to do that was thanks to what he was able to do for me as far as transforming my
Otherwise, there might be problems, there might be issues, there might be questions. You know, and then I would have to explain, here's my driver's license, it says female. You know, here's my birth certificate, it now says female. You know, I don't want to have to go through those things had I not had the luckiness and the honor of being able to be helped by him. So what I'm hearing is that it's not just about health, but also about the ability to live life the way that you want to live your life. I had a customer at my shop, automotive repair shop, that said to me Friday, he said, "I've never seen you smile as much as I've seen you smile in these last 5 minutes in the years that I've known you." He's a long-time customer. And I can tell how unbelievably happy you are because I haven't seen him in years. So when he came in, obviously he was surprised at how much I had changed. And I briefly explained it to him. And when he said that, I can't tell you how many times I've heard that from people, that you just seem so much happier. And I am. Every aspect in my life is better because of this. I don't have any negativity. I haven't had anybody giving me any issues. I've had nothing but positiveness, and I can't stress that enough, that this care is out there, you know, for people, and not to give up, and know that you can get this care and you can get this help. Just don't give up. Okay. That is so heartwarming to hear. So, cái mà Quyên muốn hỏi Cang đó là ở đây cái đề tài này đối với người Việt chúng ta thì có thể là hơi xa lạ một chút. Thì khi mà mới nói chuyện với Cang đó thì bác sĩ Cang có giải thích một chút ít về những cái vấn đề mà người Việt mình có thể là có cần những cái dịch vụ như vậy, thế nhưng mà có thể là không biết được là những cái dịch vụ ở đây có, thì bác sĩ Cang có thể giải thích thêm là những cái dịch vụ đó là theo như người Việt mình mà thường hay phải đi về Việt Nam, hay đi Thái Lan, hay là đi Đại Hàn chẳng hạn, để mà tìm kiếm những cái dịch vụ đó, thì đó là những cái gì vậy? Dạ vâng, theo như số của người ta biết rằng đến hôm nay người Việt từ Mỹ về Việt Nam để mà làm y khoa, làm chỉ về sức khỏe hay là phẫu thuật, đó là hơn 80.000 người từ Mỹ để về Việt Nam. Tài chính thì hơn 1 tỷ đô la đã đổ về Việt Nam. Thành ra rất là nhiều người cần mà chỉ về sức khỏe hay là phẫu thuật. Mà cái ngành này thì nếu mà thường làm thì giá cả nó cũng đòi hỏi nó rất là cao. Thành ra có những người có thể là nói mình đi về Việt Nam hay là đi Thái Lan để cái giá cả nó rẻ hơn. Thành ra cũng có rất là nhiều người bởi vậy phải đi về nước Việt Nam hay là Thái Lan hay là Singapore để mà chỉ về vấn đề này. Mà ngày gần đây thì ở tiểu bang Georgia mình, không biết Quyên có nghe là Medicaid là sức khỏe, mà bảo hiểm sức khỏe cho người mà ít có đó. Bây giờ họ phải cover, nghĩa là phải chịu trả cho mấy người cần chuyển giới. Dạ đúng vậy. Thành ra cái điều đó là tôi thấy là cái điều đó rất là hay, tại vì mặc dù người Việt hay là người Mỹ hay là người nước khác, nếu mà ai cần có này thì nếu mà ở đây có khả năng mà làm cái này ở nước Mỹ này thì dĩ nhiên là nó sẽ dễ dàng hơn, nó sẽ an toàn hơn. Đồng bào không cần mà đi về Việt Nam hay đi xa để mà tìm tới mấy cái dịch vụ này. Khi mà đi về Việt Nam, bạn có thể tìm một chỗ mà chị mà lấy tiền rẻ, nhưng mà có rất nhiều vấn đề bạn phải suy nghĩ tới. Nghĩa là giống như khi mà tôi đi về đó mổ xẻ xong mà về lại nước Mỹ này, nếu mà có bị complication hay bị cái chuyện gì xảy ra mà không đoán tới, thì ai là người mà chịu tới, ai là người trách nhiệm, ai là người số tiền bao nhiêu để chữa trị là thêm. Thành ra có mấy trường hợp đó
khi mà tôi làm việc ở đây, tôi cũng có kinh nghiệm là chị cũng không phải là số ít người về Việt Nam, giống như họ về đó họ sửa mũi, họ bỏ cái nâng mũi vô bằng chất silicone, hay là họ cắt mắt, mà khi mà về đây lại thì bị viêm hay là bị hư thì họ sẽ tìm tới văn phòng của tôi để chữa trị. Mà trong mấy trường hợp đó thì nó khó khăn hơn là giống như người mà mình làm đầu tiên. Tại vì khi mà bị như da nó bị hư, hay là cái implant, cái độn trong mũi của mình nó bị ăn da sâu khỏi cái da mũi mình rồi, thì khi mà chị trở lại tạo hình trở lại rất là khó khăn. Với cái lệ phí nó cái thời gian trong phòng mổ nó cũng lâu dài hơn, thành ra nó lệ phí nó sẽ bị cao hơn nữa. Thật ra mấy cái điều đó thì hy vọng là các bạn nếu mà suy nghĩ về đi nước ngoài làm phẫu thuật thì nên hiểu biết thêm để mình có thể lựa chọn cái mà theo ý muốn của mình. So, Dr. Hình was just telling us about, the common things that a lot of people in the Vietnamese community do is to travel to Vietnam and other countries where they could find services, cosmetic services for much cheaper price. And I understand too that, for some people who require, gender affirming surgeries, they sometimes would travel to like Mexico, for example, for those procedures. Yes. So could you tell us a little bit about, the process from the point that you were looking for such procedure to finding Dr. Huỳnh, and what made you decide to do that here? Does insurance have anything to do with that? Does, the economic means have anything to do with it? Yes, yes, and yes. There's some information that you can find on Google, but there's not a lot of information that you can find on Google. A lot of times it ends up directing you over to Reddit, for transgender or intersex related issues, surgeries, people's stories, reputations of doctors, great jobs that were done and botches. And also people deciding because they don't understand and don't know and don't have anybody advocating for them on how to access the help, or just asking for the help because they don't have anybody in their life that they can reach out to for support, to where you've got to get help from the community. There's plenty of people in the transgender and intersex community that will help you the entire way. But money, that's an issue when a lot of people don't have the insurance, or insurance won't cover it. Some consider to be pre-existing conditions. There's a lot of reasons on why insurance will not cover what you need done. You need your gender affirming surgery done. You need your feminine facialization surgery, the feminized facialization surgery done. You need these things that are done, but your insurance won't cover them. So you've got to choose between the evils. Do you continue to live the way that you have and just dealing with it and being miserable and not being able to move on to the next level in your life? Or do you go out of country and go to Thailand, Mexico, Spain? Actually, there's a really good facial team that's in Spain. But the risks and association with that, and then what if the procedure does not take the way that you want it? That's exactly the point that he just made. Then you've got to have it revised. And revisions will most of the time never be as optimal of an outcome as an original surgery will. So you need the help, like people like him that can help you, direct you, help you get financing if you need to get financing. If your insurance won't cover it and you don't have the money, there's financing options for surgery that people just you can get financing for surgery? Yes, you can. There's many providers. That's awesome. Well, thank you so much for your time today. I know that this is very short time to explore a very complicated, topic, but thank you so much for coming today. And I hope to bring you back another time, especially after you're completed with, other procedures to affirm your gender. Cảm ơn bác sĩ Cang ngày hôm nay đã đến đây ngày hôm nay để nói chuyện với lại chúng ta. Cảm ơn quý vị. Nếu như quý vị có bất cứ câu hỏi hay là những cái comment nào thì xin quý vị ghi xuống ở dòng dưới này, thì chúng tôi sẽ nhận được những comment đó và sẽ trả lời quý vị, hoặc là sẽ dùng những comment đó cho những cái buổi nói chuyện lần sau.